Hôm nay chúng mình cùng đi dạo phố với con nhím này nha mọi người. Nhìn kìa, bố con nhà mèo có nhìn thấy con chó ba đầu của anh có ngầu không? Này thì nhím này tung lên xong phun lửa nè cho chín luôn. Mèo với chả nhím. Bố phải trả thù cho con nhím của con nha bố. Nhất định mình sẽ tìm được một con quái vật có thể xử lý được con chó ba đầu kia. Quả trứng này trông được đấy, phải mang nó về ngay thôi. Nhanh lên, mèo con đang đợi ở phòng thí nghiệm bí mật rồi. Không biết quả trứng này được làm bằng gì mà cứng quá. Phải nhờ các bạn đang xem rồi. Quả trứng rất cứng, ông bố cần sự trợ giúp của các bạn bằng cách nhấn like và đăng ký, nhưng hình như hai nút đó đang bị khóa. Bạn nào nhấn được hãy bình luận số 2, xin cảm ơn. Thì ra là một con khủng long robot, thảo nào nó cứng đến vậy. Nhìn kìa, nó trông ngầu quá. Cổ này con chó ba đầu kia no đòn với con khủng long này luôn. Con chó kia đâu, mau ra đây chịu chết. Con gì mà kinh khủng thế kia? Này thì chó ba đầu này chỉ đủ một cắn của anh thôi. Xem tiếp phần 2 ở kênh